Chào mừng các bạn đã đến với góc bếp của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm món mực chiên giòn tại nhà, thơm ngon như ngoài hàng. Đây là món ăn được cả người lớn và trẻ em đều yêu thích, mà cách làm lại rất là đơn giản và nhanh chóng. Trước tiên, mực mua về mình phải rửa sạch, loại bỏ ruột và lột da. Sau đó mình sẽ thái khoanh khoảng 1 cm. Các bạn đừng thái mỏng quá, ăn sẽ không được ngon. Mình chọn mực tươi thì khi thái ra mực sẽ săn chắc mà không bị nhão. Phần đầu mực thì mình sẽ thái nhỏ vừa ăn. Đây là mực mình vừa mới thái. Giờ mình sẽ đem trần qua nước sôi. Trần qua nước sôi như này thì mực sẽ đỡ tanh, miếng mực sẽ cứng, tròn hơn, lát nữa chiên sẽ giòn và đẹp hơn. Trần khoảng 30 giây là được nhé. Xong mình sẽ đổ ra đây cho ráo nước. Tiếp theo là mình sẽ trộn phần bột khô để lăn mực. Mình dùng 100g bột chiên giòn, 1g muối, 2g đường, 4g hạt nêm. Hạt nêm thì các bạn phải giã nhỏ ra nhé. Ớt bột thì mình sẽ cho khoảng 3g. Tùy các bạn thích ăn cay nhiều, có thể cho nhiều hơn, hoặc làm cho các bé thì mình sẽ không cho. Sau đó thì mình sẽ trộn đều lên. Mình trộn với gia vị như này, lát chiên xong ăn sẽ đậm đà, vừa miệng luôn. Tiếp theo là đến phần bột ướt để nhúng. Mình sẽ dùng 150g bột chiên giòn, 10g hành lá để tăng hương vị và để mực chiên xong trông sẽ hấp dẫn hơn. 150ml nước. Nếu bạn nào không biết ăn hành thì mình không cho cũng được nhé. Mực sau khi trần qua, miếng mực sẽ bớt tanh, sẽ cứng và trắng ra như thế này. Mình sẽ lăn một lượt qua bột khô, rũ bỏ bớt những phần bột thừa. Chờ dầu nóng, bạn có thể thả một miếng mực nhỏ vào để kiểm tra. Miếng mực sủi bọt lên là mình bắt đầu chiên được rồi nhé. Mình nhúng từng miếng mực qua bột ướt rồi đem chiên. Mực rất nhanh chín, chúng ta chiên khoảng 2 phút là được. Khi mực gần chín, mình tăng nhiệt độ lên. Như vậy miếng mực sẽ không bị ngấm dầu, lát nữa ăn sẽ không bị ngấy. Mực của mình vàng đều như thế này là được. Mình sẽ bỏ ra dây cho ráo dầu. Vậy là các bạn đã cùng mình hoàn thành xong món mực chiên giòn. Nếu thấy video này hay và bổ ích thì hãy bấm like và đăng ký kênh để cùng mình làm thêm nhiều món ăn ngon hơn nữa nhé. Chúc các bạn thành công!